ngoài đó. Vợ ơi, hai người đang làm cái gì vậy? Đồ bỏ đi. Chúng tôi làm gì? Cần phải báo cáo với anh sao? Nếu anh đã thấy hết rồi thì tôi cũng chẳng còn gì để nói nữa. Ký vào đơn ly hôn này đi. Ký đi. Rồi dọn đồ ra khỏi nhà tôi. Cút đi. Tại sao? Tại sao hả? Thấy chưa? Cái túi Hoàng thiếu gia mới mua cho tôi trị giá lên đến 50 vạn đấy. Đồ giao hàng thối tha. Cả đời anh có mua nổi cái túi này không? Chỉ vì hắn ta giàu hơn tôi. Trần Thiến Thiến, em sờ lên lương tâm mình mà hỏi xem, tôi và em kết hôn 3 năm nay tôi có bạc đãi em không? Tại sao em lại đối xử với tôi như vậy? Cái tốt của anh đối với tôi chẳng đáng một xu. Anh không có tiền thì ngay cả liếm ngón chân tôi cũng không có tư cách. Nói vậy cũng không đúng. Ít ra người ta cũng là người tốt mà. 3 năm trời vậy mà không đụng vào em. Hoàng thiếu gia, anh hư quá đi. Từ Vạn Nan phải không? Ta thật sự phải cảm ơn ngươi lắm, vì đã tặng cho ta một trải nghiệm tuyệt vời. Ngươi không biết đâu, vợ ngươi rên rỉ nghe sướng lắm. Chán sống. Nay ta ban bố Nam Hoàng chiếu thứ nhất, chọn ngày khai cương thác thổ, chinh phạt man hoang. Khai cương thác thổ, chinh phạt man hoang. Bóp ta đi. Ta cho người bóp. Hoàng thiếu gia, đừng đánh nữa. Hắn sao không động đậy nữa rồi? Hắn có phải ngỏm rồi không? Ngươi rất muốn ta ngỏm. Ta rất muốn ngươi ngỏm. Ngươi làm gì được ta? Từ Vạn Nan, ngươi chẳng qua chỉ là một đứa mồ côi năm xưa do ông nội ta nhặt về mà thôi. Ngươi đang vanh váo cái gì? Nếu không phải ông nội ta năm xưa dùng di chúc ép buộc ta thì ta làm sao lại gả cho tên phế vật nhà ngươi chứ? Nếu không phải nể mặt ông cụ năm xưa cứu ta, chỉ bằng việc ngươi vừa đập đầu ta như thế thì cũng đủ để ngươi ngỏm 800 lần rồi. Từ Vạn Nan, ngươi bớt nói nhảm đi, mau ký vào đơn ly hôn này rồi cút xéo khỏi đây, nếu không thì đừng trách ta không khách khí. Được, muốn ly hôn phải không? Ta chiều ý ngươi. Chỉ là Trần Thiến Thiến, cô đừng có mà hối hận. Hối hận? Việc tôi hối hận nhất chính là gả cho tên phế vật nhà anh, và đáng lẽ ra nên sớm đuổi anh ra khỏi nhà tôi. Nam Hoàng, thuộc hạ làm việc không hiệu quả để tên tiểu tử cô lang kia chọc giận ngài. Sự việc đã đến nước này, không có lần sau. Sau này ta không muốn trong trường Ninh Quân lại xuất hiện loại cặn bã này nữa. Dạ, thuộc hạ đã hiểu. Đứng dậy đi. Nam Hoàng, chuyện yến tiệc xuất sơn đã giao cho nhà họ Hoàng, địa điểm là Thanh Vân Sơn Trang. 9 giờ tối mai khai tiệc. Đúng rồi, Nam Hoàng, chuyện ngài xuất sơn đã gây chấn động cả nước. Các đại gia tộc đều sẽ đến. Hình như nhà họ Tần cũng nhận được tin tức, có khả năng Tần tiểu thư cũng sẽ đến. Ngươi nói là Yến Nhiên? Từ Vạn Nan, tên nhóc nhà ngươi sao lại đến đây hả? Yến tiệc xuất sơn chuẩn bị cho ta. Ngươi nói ta đến làm gì? Tổ chức cho ngươi. Từ Vạn Nan ơi, Từ Vạn Nan, ngươi giả vờ nghiện rồi phải không? Lần trước ở nhà ta suýt chút nữa bị ngươi lừa rồi. Sao nào, hôm nay còn dám mạo danh Nam Hoàng? Ngươi cũng không tự tẻ một bãi rồi soi lại đi, xem mình là cái thứ gì. Một thằng giao hàng hôi hám còn dám đến đây. Ngươi bị nước và não rồi, nể mặt lão gia. Cho nên ta không chấp nhặt với các ngươi. Nhưng nếu các ngươi còn dám nói năng bừa bãi, đừng trách ta không khách khí. Ta nhắc nhở các ngươi một câu nữa, nhớ kỹ thời hạn ta cho các ngươi. Còn 2 ngày nữa. 2 ngày nữa mà không có Nam Hoàng lạnh, đừng trách ta không nể nang gì. Ngươi dám đe dọa ta? Món nợ 2 ngày trước ta vẫn chưa tính sổ với ngươi đâu. Xem hôm nay ta có xé nát cái miệng của ngươi không? Chán sống. Từ Vạn Nan, ngươi ăn gan hùm mật gấu rồi phải không? Ngươi dám đánh mẹ ta? Ta thấy hôm nay ngươi thật sự chán sống rồi. Con gái, mau gọi điện cho con rể tốt của ta, bảo nó đến dạy dỗ cái tên này. Mẹ, con đã gọi điện cho Hoàng thiếu rồi, anh ấy sắp đến rồi. Sao vậy em yêu? Hoàng thiếu, anh đến rồi. Từ Vạn Nan, cái tên này hắn dám đánh mẹ em. Anh nhất định phải làm chủ cho mẹ em. Con rể, hắn dám ở nơi này ra tay, rõ ràng là không coi cậu ra gì.
Hôm nay là yến tiệc xuất sơn của Nam Hoàng. Rồng hay hổ đều phải nằm im, ngoan ngoãn cho ta. Huống chi là cái thứ như ngươi. Từ Vạn Nan, ngươi thật to gan, lớn mật quá. Lần trước dám đánh ta, bổn thiếu gia còn chưa tính sổ với ngươi. Nghe nói hôm qua ngươi còn dám mạo danh Nam Hoàng đại nhân. Ngươi thật sự tưởng mình là nhân vật tầm cỡ rồi phải không? Bổn thiếu gia bây giờ cho ngươi một cơ hội sống sót, mau quỳ xuống xin lỗi ta. Nếu không ta sẽ lấy mạng ngươi. Vậy vẫn chưa đủ, ta còn bắt hắn sủa như cờ hó, sau đó bỏ ra khỏi đây như một con cờ hó. Đúng vậy, phải cho hắn bỏ ra ngoài như một con cờ hó. Bỏ ra ngoài. Xin lỗi, chỉ bằng các ngươi cũng xứng sao? Vậy thì ngươi chính là không biết điều rồi. Lại đây, bắt hắn quỳ xuống cho ta. Dừng tay. Hôn phu của Tần Yến Nhiên ta, ai dám động? Ngươi là con nhỏ nào lại dám banh vực tên này? Ta khuyên các ngươi tốt nhất là xin lỗi hôn phu của ta, nếu không ta sẽ cho các ngươi đẹp mặt. Ngươi là cái thá gì mà dám bảo chúng ta xin lỗi hắn? Từ Vạn Nan ơi, ngươi lại tìm diễn viên ở đâu ra vậy? Vị hôn phu, ta khinh. Ngươi đang run sợ lắm đúng không? Con nhỏ kia, ta thấy ngươi cũng xinh xắn đấy. Hay là để lại số liên lạc cho ta, để bổn thiếu gia từ từ hưởng thụ diễn xuất của ngươi. Biết đâu ngươi còn có thể làm thiếp cho ta. Đồ không biết xấu hổ, bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra. Được lắm, con đàn bà thối tha, ngươi dám đánh ta. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay các ngươi ngỏm chắc rồi. Dù là thiên hoàng lão tử cũng không cứu được các ngươi. Ai dám động vào Tần gia kinh đô nhà ta? Các ngươi là người của Tần gia. Phải, ta là người thừa kế hàng đầu của Tần gia kinh đô. Tần Yến Nhiên, Tần gia kinh đô, người thừa kế hàng đầu. Ta sợ quá đi. Ngươi tưởng ngươi chỉ cần mặc một bộ đồ nhái là có thể bay lên cành cao, biến thành phượng hoàng sao? Các ngươi từng người một giả vờ nghiện rồi đấy. Còn dám mạo danh người của Tần gia kinh đô, đường đường là đại tiểu thư của Tần gia kinh đô, mà cũng để mắt đến thứ hàng như Từ Vạn Nan này sao? Ta thấy các ngươi u mê hào nhoáng, đến nghiện rồi. Đúng là đồ vô giáo dục. Con nhỏ đáng ghét, ngươi dám đánh ta sao? Hoàng thiếu, ngươi mau lấy mạng cô ta đi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Chưa mau động thủ, nam băm thây cho cá ăn. Nữ lôi ra ngoài, lột sạch đánh ngỏm. Ta xem kẻ nào dám. Mở to mắt chó của ngươi ra, nhìn xem ta rốt cuộc có tư cách hay không. Kính mời Tần Yến Nhiên Tần gia kinh đô. Chúng ta đi thôi. Hoan nghênh quang lâm. Muội muội tốt của ta, muội thật đúng là khác biệt. Muội sẽ không chỉ vì nam nhân bên cạnh này tự động từ bỏ tư cách người thừa kế Tần gia chứ? Ta nên nói muội ngu ngốc, hay là nên nói muội ngu xuẩn đây? Tần Hạo, huynh tới đây làm gì? Ta đương nhiên là đại diện Tần gia, đến tham gia Nam Hoàng xuất sơn yến. Còn muội, ta thật không biết trong đầu muội đang nghĩ cái gì. Muội cứ trở về gả cho cái tên nam nhân già chát kia đi. Ngươi nói gì? Ta nói, nữ nhân mà ngươi đang dựa dẫm này sắp trở thành vật dưới háng của một lão già rồi. Nếu ngươi biết điều, lập tức quỳ xuống dập đầu nhận tội với Hoàng thiếu. Nếu không, ta sẽ chặt tay chặt chân ngươi, biến ngươi thành tàn phế. Nghe rõ chưa? Cô ta chẳng là cái thá gì. Ngươi mau quỳ xuống xin lỗi ta. Quỳ xuống xin lỗi. Muội nói xem, đây là thật sao? Những chuyện này ta sau này sẽ giải thích cho huynh. Giải thích? Giải thích cái khỉ gì? Muội sắp sửa trở thành của lão già đó. Vô lễ, mồm miệng cho sạch sẽ, bớt sàm ngôn. Tiểu tử, ngươi là thằng nào dám nói chuyện với ta như vậy? Tin hay không ta tát ngươi.
súc sinh, dám đánh ta. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Đợi đến khi yến tiệc kết thúc, ta sẽ khiến hắn không thấy được mặt trời ngày mai. Tần Hạo, xem như nể tình huynh muội của chúng ta, chuyện này cứ coi như bỏ qua đi. Huynh muội, ngươi là cái thá gì? Cũng xứng nhắc đến mấy chữ huynh muội với ta sao? Con đàn bà thối tha, ta nói cho ngươi biết, mau cút đi cho ta. Nếu không ta sẽ xử lý cả ngươi luôn đấy. Ngươi chán sống, thôi được rồi, ngươi đừng có gây rối thêm nữa. Tên khốn kiếp này dám mắng ngươi như vậy, ta sao có thể nhẫn tâm để ngươi chịu khổ như thế. Ta bây giờ sẽ bắt hắn quỳ xuống xin lỗi. Ngươi là cái thứ gì? Cũng dám bảo ta quỳ xuống xin lỗi ngươi? Ta đường đường là trấn vực Nam Hoàng, có gì mà không dám. Nam Hoàng, Nam Hoàng đại nhân, vậy xin ngài hãy lấy Nam Hoàng lệnh ra cho mọi người xem đi. Nam Hoàng lệnh hiện giờ không có ở trên người ta, ngay cả Nam Hoàng lệnh cũng không có. Ngươi còn dám ở đây giả danh lừa bịp. Tần Hạo, nếu ngươi đã không màng đến tình huynh muội, vậy thì thể diện của bà nội ngươi cũng phải nể mặt chứ. Lão già đó còn quản được ta sao? Bà nội, ngươi tên phế vật này đúng là sao chổi mà. Cưới vợ về, nguyên đài nguyên kiện, lại để ta chơi trước. Bây giờ vất vả lắm mới có vị hôn thê, vậy mà sắp phải gả cho một lão già. Từ Vạn Nan ơi là Từ Vạn Nan, ngươi đúng là con bò có sừng. Hoàng thiếu nói quá đúng. Từ Vạn Nan chỉ xứng là một con bò có sừng thôi. Chỉ là không biết cái con nhỏ Tần Yến Nhiên này có còn nguyên đai nguyên kiện như ngươi không nhỉ? Có ngon lành như ngươi không nhỉ? Ta thật muốn trải nghiệm thử xem sao. Hoàng thiếu, huynh thật đáng ghét. Nói đủ chưa? Sao, còn muốn đánh ta nữa? Ta không chỉ đánh ngươi, mà ta còn muốn lấy mạng ngươi. Đánh người rồi. Ngươi hỗn xược. Ai dám ở yến tiệc xuất sơn của Nam Hoàng mà gây rối? Tên khốn kiếp này, ngươi tàn phế rồi. Hôm nay ngươi phải ngỏm. Ba, tên tiểu tử này không biết trời cao đất dày, vậy mà dám gây rối tại yến tiệc xuất sơn của Nam Hoàng. Mau ra tay lấy mạng hắn đi. Đồ không biết điều, ngươi chán sống. Người đâu? Kéo tên này ra ngoài, ném xuống Hoàng phố Giang cho cá ăn. Hoàng gia chủ khoan đã, hôm nay dù sao cũng là yến tiệc xuất sơn của Nam Hoàng, quan khách rất đông, chúng ta vẫn nên đổi sang phòng khác thì hơn. Ngươi cứ đợi đấy, lát nữa ta sẽ cho ngươi sống không bằng ngỏm. Từ Vạn Nan, giờ ngỏm của ngươi đã điểm. Ngày này năm sau chính là ngày giỗ của ngươi. Câu này ta cũng tặng cho các ngươi. Ngày này năm sau chính là ngày giỗ của các ngươi. Đem đi. Bái kiến Nam Hoàng. Bái kiến Nam Hoàng. Cái gì? Ngươi là Nam Hoàng? Gia chủ Hoàng gia, ngươi vừa rồi chẳng phải muốn lấy mạng ta sao? Còn các ngươi nữa, tới đây, ra tay đi. Từ Mộ tiếp chiêu. Nam Hoàng tha mạng. Đều tại ta, có mắt mà không thấy Thái Sơn. Hoàng gia chúng ta nguyện táng ra bại sản, cầu xin ngài tha cho chúng ta một mạng. Nam Hoàng, Nam Hoàng tha mạng. Vạn Nan, cầu xin ngươi đừng lấy mạng ta. Đều là Hoàng Đao, đều là hắn uy hiếp ta. Tất cả đều là hắn sắp đặt, là hắn phá hoại tình cảm vợ chồng chúng ta. Hắn nói nếu ta không cùng hắn ở bên nhau thì hắn sẽ lấy mạng ta. Vạn Nan, cầu xin ngươi nhất định phải làm chủ cho ta. Đồ đàn bà đê tiện, ngươi dám vu oan giá họa ta. Rõ ràng là chính ngươi xem thường Nam Hoàng, chính là ngươi, đều là tại ngươi. Ngươi dám vu oan ta, ta lấy mạng ngươi. Gia chủ Hoàng gia, như ngươi mong muốn, ta cho ngươi một cơ hội. Ra tay đi, nếu có thể làm ta hài lòng, ta sẽ không diệt môn Hoàng gia. Đồ nghiệt xúc này làm ô nhục gia phong Hoàng gia. Nam Hoàng yên tâm, hôm nay ta nhất định sẽ dạy dỗ hắn một bài học. Gia chủ Hoàng gia, ngươi thấy đủ chưa? Cha, cha. Nam Hoàng, nghịch tử này đắc tội Nam Hoàng.
Thật là đại nghịch bất đạo. Từ hôm nay trở đi, ta Hoàng Văn Hạc không còn đứa con trai này nữa. Kính xin Nam Hoàng thứ tội. Gia chủ Hoàng gia thật nhẫn tâm, đã có thể lấy mạng con trai mình, thật đáng khâm phục. Chỉ cần Nam Hoàng ngài đại nhân đại lượng, người bảo ta làm gì ta đều nguyện ý. Từ nay về sau, Hoàng gia chúng ta sẽ là một con cờ hó trung thành. Mong Nam Hoàng thứ tội. Vạn Nan, cầu xin ngươi, ta biết sai rồi, ta thật sự không muốn ngỏng. Vạn Nan, ta đã cho ngươi cơ hội rồi, đáng tiếc ngươi không biết trân trọng. Đồ đàn bà đê tiện, đều là tại ngươi mới khiến Hoàng gia chúng ta chuốc lấy tai họa này. Đừng lấy mạng ta, ta là vợ cũ của Nam Hoàng. Hắn cũng chưa nói muốn lấy mạng ta, ngươi không thể động đến ta. Đồ đàn bà đê tiện, ngỏm đi. Khi xuống đó, hãy nhắn với con trai ta rằng chẳng bao lâu nữa lão tử ta sẽ đích thân tiến từ Vạn Nan xuống đó bầu bạn với nó. Còn ngươi sẽ không ngỏm cô độc như vậy đâu. Sớm muộn gì lão tử cũng cho cha mẹ ngươi xuống đó đoàn tụ với ngươi. Chuyện ngươi muốn ta làm, ta đã đồng ý. Nhưng ta chỉ có một điều kiện, đó là cái đầu của Từ Vạn Nan. Ta muốn tự tay chém lấy. Yến Nhiên. Vạn Nan, sao huynh lại ở đây? Muội khóc gì vậy? Ta không sao, Yến Nhiên. Ta đã xử lý xong một số việc rồi, nhưng vẫn còn vài việc gấp cần phải xử lý. Đợi ta sắp xếp ổn thỏa, khi đó ta sẽ quay lại tìm muội. Chạy đến đây để tư thông. Tiền tuyến chiến sự căng thẳng, yến tiệc xuất sơn của Nam Hoàng đã bị hủy bỏ. Ngài ấy đã ra tiền tuyến rồi. Họ Từ kia, vở kịch ngươi tự biên tự diễn này diễn không nổi nữa rồi. Yến tiệc xuất sơn của Nam Hoàng bị hủy, ta cũng sắp sửa ra tiền tuyến. Ngươi không có gì muốn nói với ta sao? Ngươi lại muốn nói ngươi chính là Nam Hoàng hả? Bớt khoác lác đi. Nếu ngươi là Nam Hoàng, muội muội ta đây lại đi lấy một lão già sắp xuống lỗ làm thiếp sao? Ngươi chỉ được cái mồm mép, chẳng có ích gì. Yến Nhiên, muội tin ta hay không? Vạn Nan, ta chỉ mong huynh hãy khắc cốt ghi tâm câu nói này của ta. Ta kỳ thực chẳng muốn nghe huynh nói huynh là ai, ta cũng chẳng muốn biết huynh là ai. Ta chỉ cần huynh mà thôi. Huynh có danh nghĩa gì, thân phận gì, căn bản chẳng quan trọng. Thật là một màn kịch cảm động. Hy vọng muội muội yêu dấu của ta xuất giá làm thiếp. Các người vẫn có thể thản nhiên như vậy. Ngươi nói đủ chưa? Nói đủ rồi. Yến Nhiên đợi ta sẽ quay lại ngay. Chẳng biết năm nào gặp lại nhau, chỉ mong mọi sự an lành đến với huynh. Nam Hoàng địch lui rồi. Lũ tiểu nhân này quả nhiên khiếp sợ thần uy của Nam Hoàng. Đại hạ ta có Nam Hoàng, tất sẽ vững bền muôn đời. Lũ tiểu nhân này lui binh căn bản không phải mục đích chính. Mục đích của chúng ta cũng không phải vì chúng, mà là vì tìm ra kẻ chủ mưu thật sự. Phải, Nam Hoàng, người bảo ta âm thầm theo dõi mấy tên cờ hò đó đã hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của ta. Hễ có chút gió thổi cỏ lay, ta lập tức bẩm báo người. Đúng rồi, Yến Nhiên thế nào rồi? Yến Nhiên, xảy ra chuyện rồi. Yến Nhiên làm sao vậy? Tần tiểu thư từ Trung Hải trở về, đã bị Tần gia giam lỏng. Tần gia thậm chí ép Tần tiểu thư gả cho lão gia tử Tống gia ở kinh đô. Tần tiểu thư thà ngỏm không chịu khuất phục. Tần Hạo tên khốn đó lại dám dùng tính mạng của người để uy hiếp Tần tiểu thư. Tần tiểu thư vì người, nàng đành phải đồng ý. Dám làm hại vị hôn thê của ta, chúng đều đáng ngỏm. Lập tức điều binh theo ta hồi kinh tính sổ. Vâng. Ngươi cái đầu hoang ngược, dám nói thêm một câu không gả cho Tống lão gia tử, thử xem ta có đánh gãy chân ngươi không. Ba, con là con gái ruột của ba đó. Ba chẳng lẽ cứ thế cam tâm tình nguyện để con gả cho một lão già sắp chôn xuống đất sao? Phải đó, nhà chúng ta chỉ có mỗi Yến Nhiên là con gái, anh nỡ lòng nào để nó gả cho lão già kia chứ? Tẩu tử, hôn ước này là do lão gia tử tự mình định đó, không đến lượt một phụ nữ như cô ở đây chỉ trỏ. Phải đó, bá mẫu, tuy Tống lão gia tử đã đến tuổi bát tuần, nhưng nếu Tần Yến Nhiên gả qua đó, địa vị của nó sau này chắc chắn là chức cao quyền trọng.
Đó là phúc phận mà 8 đời nó cũng tu không được. Hơn nữa còn có thể khiến Tần gia và Tống gia thắt chặt quan hệ, nhân cơ hội này nâng đỡ Tần gia. Chắc chắn người cũng không muốn thấy địa vị Tần gia lại một lần nữa xuống dốc chứ. Trong mắt các người chỉ có Tần gia, còn trong mắt ta chỉ có con gái ta. Hơn nữa lão phu nhân cũng đã nói bà ấy không đồng ý hôn sự này. Tại sao các người lại ỷ mạnh ép yếu, ép Yến Nhiên gả đi? Vì Tần gia Yến Nhiên phải gả đi. Cái gì mà vì Tần gia? Các người chẳng qua chỉ muốn có được cổ phần của công ty thôi, sợ ta giành mất quyền thừa kế mới là thật chứ gì. Nếu Tống gia tốt như vậy, sao các người không gả? Vô lễ, ta là nhị thúc của ngươi, ngươi dám sỉ nhục ta như vậy? Đại ca, đây chính là con cháu Tần gia, huynh dạy dỗ ra sao? Không những không lo lắng cho Tần gia, lại còn dám hỗn láo với trưởng bối. Ta không biết Yến Nhiên những năm nay ở công ty học được cái gì. Học được gì chứ? Ta thấy nó chỉ cùng tên phế vật kia tình trạng ý thiếp, nói chuyện yêu đương thôi. Nếu không thì Tần gia cũng sẽ không rơi vào tình cảnh này. Tất cả đều là do một tay nó gây ra. May mà phụ thân ta kịp thời bày mưu tính kế, nếu không thì Tần gia đã sớm tiêu đời rồi. Ngươi còn dám vu khống phụ thân ta, ngươi còn có lương tâm không hả? Tần Hạo, nguyên nhân thực sự khiến Tần gia suy bại, trong lòng ngươi không biết sao? Nếu không phải ngươi làm hỏng dự án lại đổ tội lên đầu ta thì sao có chuyện như ngày hôm nay chứ? Tần Yến Nhiên, ngươi bớt nói nhảm đi. Đó đều là do chính ngươi làm. Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Trấn Sơn, Tần gia giờ đã suy tàn. Ngươi thật sự muốn vì gia tộc mà hủy hoại con gái ruột của mình, hủy hoại cả đời nàng sao? Đủ rồi, chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Ngày mai Tống thiếu gia đến, nếu ở giữa lại xảy ra sai sót gì thì đừng trách lão tử không nể nang ai hết. Tất cả đều bị gia pháp trừng trị. Muội muội tốt của ta, chuyện này muội vẫn nên chấp nhận sự thật đi. Dù sao chuyện này cũng đã là chuyện chắc như đinh đóng cột. Muội có dãy dụa cũng vô ích thôi. Ai nói đây là chuyện chắc như đinh đóng cột? Từ Vạn Nan. Vạn Nan, ngươi. Yến Nhiên là nữ nhân của ta, kẻ nào dám bắt nạt nàng dù chỉ một chút ta sẽ trả lại gấp trăm lần. Ngươi đến đây làm gì? Chuyện ở đây không phải ngươi có thể xen vào. Ngươi mau đi đi. Không sao, lần này ta đến đây chính là vì muội. Có ta ở đây không ai có thể ép muội làm bất cứ điều gì. Từ Vạn Nan thật là to gan lớn mật, dám xông vào Tần gia chúng ta. Đại ca, huynh thấy chưa? Đây chính là người từng là người thừa kế số 1 của Tần gia chúng ta, lại đi nuôi trai ở ngoài. Không những thế còn dẫn trai về nhà, thật là không biết xấu hổ. Ngươi còn nói thêm một câu nữa, ngươi có tin ta xé nát cái miệng thối của ngươi không? Ta là nhị thúc của Tần Yến Nhiên, ta nói có gì sai sao? Chẳng lẽ ngươi dám đánh ta? Tần Thiên Văn, ngươi đừng có quá đáng. Ta quá đáng? Ta nói câu nào cũng là sự thật. Ngươi tự nói đi, ngươi có phải gian phu của nó không? Họ Từ này phải nói là muội muội ta, dáng người quả thực là thuộc hàng nhất nhì, ở toàn bộ kinh đô cũng được xếp vào hàng bảng nhãn thám hoa gì đó. Nhưng tiếc là sau này sẽ không còn là của ngươi nữa, mà là của lão già Tống gia kia. Một lão già sắp xuống mồ. Răng của ta. Đồ súc sinh, ngươi dám đánh con trai ta. Ta không chỉ muốn đánh nó mà còn muốn đánh cả ngươi nữa. Cha, yên tâm đi, không ngỏm được đâu. Nhưng nếu bây giờ ngươi không dẫn hắn cút khỏi đây, ta không ngại cho hắn ngỏm thật tại đây đâu. Ngươi cứ chờ đó cho ta. Vạn Nan, lần này tuy rằng ngươi đã cứu Yến Nhiên nhưng cũng gây ra đại họa rồi. Ngươi đánh cha con Tần Thiên Văn, còn chưa biết bọn họ sẽ tìm lão già mách lẻo thế nào đâu. Dì yên tâm, tôi sẽ không để Yến Nhiên xảy ra chuyện gì đâu. Một tên vừa không có thực lực lại vừa không có tiền, chỉ là phế vật mà thôi, còn muốn vọng tưởng bảo vệ Yến Nhiên. Chỉ bằng ngươi với cái tính lỗ mãng vừa rồi sao? Tuổi của Tống lão gia tuy có hơi lớn, nhưng Yến Nhiên gả qua đó là nắm trong tay cả Tống gia. Đến lúc đó giúp Tần gia chúng ta Đông Sơn tái khởi thì cô ta chính là đại công thần của Tần gia chúng ta.
hay cho một đại công thần của Tần gia. Hy sinh hạnh phúc của con gái để đổi lấy vinh quang. Đây là điều một người cha nên làm sao? Ngươi, cha, chẳng lẽ trong mắt cha, con chỉ là một công cụ sao? Hỗn xược. Con là con gái của Tần Chấn Sơn ta. Ta sinh con, nuôi con bao nhiêu năm nay. Con hy sinh hạnh phúc của con để làm việc cho ta thì đã sao? Tại sao lại không được? Tần Chấn Sơn, não ngươi bị uống nước rồi. Ta thấy ngươi dùng hạnh phúc của con gái mình để lót đường cho cha con Tần Thiên Văn. Ngươi còn là cha nữa sao? Cút ra ngoài cho ta. Dám nói thêm một câu nữa, ta sẽ ngỏm ngay trước mặt ngươi. Ta nói cho ngươi biết, lão gia đã hạ lệnh rồi. Tiến Nhiên không đồng ý cũng không được. Còn ngươi, tên họ Từ kia, ta nói cho ngươi biết, ngươi nghe cho kỹ đây. Chỉ với cái loại phế vật vô dụng như ngươi, có thể mang lại cho Yên Nhiên cái gì? Tôi có thể mang lại hạnh phúc cho nàng, có thể mang đến cho nàng một cuộc sống vui vẻ. Nhảm nhí. Yến Nhiên, con trò chuyện với Vạn Nan đi. Mẹ đi nấu cơm. Ngươi quay lại làm gì? Quay lại bảo vệ nàng. Ta không cần ngươi bảo vệ. Ngươi có biết Tần gia bây giờ chính là hang rồng hang hổ không? Hơn nữa, ngươi vừa mới đánh cha con Tần Thiên Văn bị thương. Ngươi đi đi, hậu quả sau này ta sẽ tự mình gánh chịu. Ngốc, ta trở về để bảo vệ nàng, làm sao ta có thể để nàng phải chịu khổ thêm nữa? Chàng lấy gì mà bảo vệ thiếp? Chàng có biết Tống gia bây giờ chỉ đứng sau Ngũ đại thế gia hay không? Đắc tội với Tống gia, chàng sẽ ngỏm. Chàng hãy đi đi. Tiến Nhiên, tin ta được không? Chàng đi đi, từ nay về sau chúng ta đừng gặp nhau nữa. Chuyện của ta không cần chàng quản. Yến Nhiên, xin nàng hãy tin ta. Ta đã hoàn thành lời hứa năm xưa với nàng. Lần này ta trở về chính là để đường đường chính chính cưới nàng làm vợ, lấy 10 dặm hồng trang, cả Giang Sơn làm xính lễ. Đủ rồi, ta không muốn nghe nữa. Ta cũng không muốn gặp lại chàng nữa. Chàng đi đi. Yến Nhiên, ta cút. Ta bảo ngươi cút, nghe thấy không? Được. Yến Nhiên, đừng khóc. Ta nghe nàng. Ta đi ngay đây. Bái kiến Nam Hoàng. Đứng dậy đi, Khánh Chu. Mấy năm nay người vất vả rồi. Nam Hoàng nói đùa rồi. Để hoàn thành nhiệm vụ mà ngài giao phó cũng là vì sự yên bình của mọi người. Ta vất vả chút cũng có hề gì. Mời Nam Hoàng. Sự việc tiến triển đến đâu rồi? Chuyện năm xưa đã điều tra được kha khá rồi. Đúng như Nam Hoàng dự đoán, kẻ đứng sau quả nhiên ẩn náu ở kinh thành. Hơn nữa còn đang chuẩn bị ngấm ngầm bày mưu tính kế lớn hơn. Hành sự theo đúng kế hoạch. Nếu lũ sâu mọt này muốn hát tuồng lớn, vậy thì chúng ta phải diễn cho hắn một vở kịch thật hay. Này, Ngũ đại thế gia kinh đô đã hoàn toàn nằm gọn trong tay ta. Chỉ cần Nam Hoàng ra lệnh một tiếng, Ngũ đại thế gia chắc chắn sẽ xông pha lửa đạn, vạn tử bất tử. Vết thương trên người ngươi sao vẫn chưa lành? Toàn là vết thương cũ cả rồi. Nhưng không sao cả, xuất thân của Trường Ninh quân chúng ta sẽ không bị mấy vết thương nhỏ này làm tắc nghẽn kinh mạch, khí vận trong cơ thể không thông. Đây hẳn là vết thương mới. Ngươi đã giao thủ với ai đó phải không? Do bọn chúng làm. Họ muốn Ngũ đại thế gia đổi chủ, nắm quyền trong tay mình, cho nên mới đến ám sát. Đám cẩu này, bọn chúng đúng là chán sống. Lũ đồ tể khát máu này chỉ biết dùng mấy thủ đoạn hèn hạ này. Nếu không phải vì đại cục, hôm nay ta đã tiêu diệt sạch bọn chúng rồi. Nam Hoàng bớt giận, chỉ là mấy trò ma quỷ thôi. Tuy ta bị thương, nhưng cũng không phải là không có manh mối. Ngược lại còn có được tin tức quan trọng hơn. Manh mối gì? Người mà ngài bảo ta điều tra phía sau Hoàng gia quả nhiên là ở kinh đô. Xem ra dã tâm của bọn chúng không nhỏ, lại có thể nghĩ ra kế hoạch chu toàn như vậy. Nhưng Nam Hoàng cứ yên tâm, mọi sự bố trí ta đã sắp xếp ổn thỏa. Anh em Trường Ninh quân chúng ta đã lần lượt vào thành. Đến lúc phải ra mặt, bọn chúng cũng sẽ không ngồi yên đâu. Chuyện này tạm thời không nói đến, nhưng vết thương của ngươi vẫn là mối nguy hiểm. Vừa hay ta đang rảnh rỗi, ta sẽ chữa thương cho ngươi. Nam Hoàng, nay đại sự đang đến gần, vết thương của ta không đáng kể. Bớt nói nhảm, mau ngồi xếp bằng, gạt bỏ tạp niệm, ta chữa thương cho ngươi. Ngụm máu này mà phun ra được thì cũng có nghĩa là ngươi không sao rồi. Nhưng ngươi cũng đừng chủ quan, vẫn cần cẩn thận, điều tức 3-4 ngày mới được. Ngươi làm gì vậy? Ân đức của Nam Hoàng, thuộc hạ muôn đời không quên. Thuộc hạ xin thề, sau này nhất định sẽ xông pha lửa đạn, một lòng trung thành. Ngu xuẩn. Đúng rồi, lão già nhà Tống, cóc kẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, lại dám mơ tưởng đến Tần tiểu thư. Có cần ta ra tay diệt luôn nhà Tống không? Hiện tại kinh đô
Tình hình rối ren. Nam Hoàng lạnh, lại không biết ở đâu. Nếu vì nhà Tống mà đánh cỏ động rắn, sẽ được không bù mất. Chi bằng hãy nhìn lũ sơ mọt này, định liệu thế nào. Dù vậy cũng không thể để Tống gia ngông cuồng như thế. Thuộc hạ nghe nói Tống gia có một tên công tử bột, dám cả gan ở sân bay giễu cợt Nam Hoàng. Loại người này nên diệt gà dọa khỉ, lấy một gian trăm. Công tử bột thôi mà, không cần bận tâm, cứ tìm người dằn mặt hắn một chút là được. Ta đã phái người giám sát nhất cử nhất động của Tống Minh Nghĩa, hệ hắn có bất kỳ hành động nào, ta nhất định sẽ bẩm báo lại với Nam Hoàng. Yến Nhiên, con có biết tội không? Ông nội, con có lỗi gì? Đồ hỗn láo. Đến lúc này rồi mà con vẫn không biết mình đã phạm lỗi gì sao? Quỳ xuống cho ta. Từ khi con trở thành người thừa kế hàng đầu của Tần Thị tập đoàn, toàn bộ Tần Thị tập đoàn nằm trong tay con, mỗi năm lợi nhuận dòng lên đến hàng chục tỷ. Chính con đã đưa Tần Thị tập đoàn lên đỉnh cao, cũng chính con đã đưa cả Tần gia quật khởi. Vậy mà chỉ vì tư dục của Tần Hạo mà cả Tần gia bị đẩy vào vực sâu. Các người gài bẫy hãm hại ta, ta nhịn. Nhưng bây giờ các người còn muốn ta gả cho một lão già để gỡ lại thể diện cho Tần gia, địa vị của Tần gia. Xin lỗi, Tần Yến Nhiên không làm được. Đồ hỗn láo. Ta là ông nội ngươi, ngươi dám nói chuyện với ta như vậy? Ông nội, người hà tất phải chấp nhặt với tiểu tiện nhân này chứ? Ông phải giữ gìn sức khỏe. Đúng vậy ba, ba phải chú ý sức khỏe. Anh cả, Huynh đã thấy rồi chứ? Không biết trời cao đất dày cái thứ gì, dám cãi lại ba chúng ta. Đồ hỗn láo. Giáo dưỡng của Tần gia đều bị ngươi làm mất hết rồi. Ngươi lại dám đối với ông nội ngươi nói chuyện như vậy. Ta có ông nội như vậy sao? Trong mắt ta chỉ có bà nội một lòng che chở ta, chứ không phải vì lợi ích gia tộc, vì tư dục của bản thân mà Tần gia lão gia vứt bỏ ta như giày rách. Ngươi chính là nghiệt chủng. Ta là nghiệt chủng. Vậy hắn là cái gì? Cả ngày ăn chơi trác táng, hỗn sự vô độ, là giám đốc công ty, lại lạm dụng quyền lực, còn xem thương chiến như trò đùa, khiến chúng ta tổn thất nhiều đến như vậy. Tần Hạo, ta nói không đúng sao? Khi ta vì cả gia tộc mà cố gắng, vì cả công ty vắt óc suy nghĩ, các người không nghĩ cách thoát khỏi khốn cảnh, lại nghĩ tìm kiếm đường tắt. Còn ngươi có tư cách gì mà làm người treo lái Tần gia? Tần Chấn Sơn, ngươi xem ngươi nuôi ra cái thứ gì vậy? Đây đúng là một đứa vong ơn bội nghĩa. Con không sao chứ? Cút ngay. Đồ hỗn láo. Quỳ xuống cho ta. Người bớt giận. Tống thiếu gia một lát nữa sẽ đến, chúng ta đều trông cậy vào quan hệ của người và Tống thiếu gia. Tần gia lại xuất hiện một đứa vong ơn bội nghĩa, thật đúng là 8 đời xui xẻo. Sao vậy lão gia? Giận dữ như vậy? Tống thiếu gia, người cuối cùng cũng đến rồi, mời vào. Tống thiếu gia, người cuối cùng cũng đến. Không biết sự sắp xếp hôm qua của chúng ta, ngươi hài lòng chứ? Phải nói là hai người hiểu ta. Hai cô nương đó thật sự tốt, chủ yếu là kỹ thuật tốt. Mướt. Ba, đây là Tống thiếu gia. Lần này đến đây đặc biệt là vì việc chọn vợ cho lão gia nhà họ Tống. Quả nhiên Tống thiếu phong độ người ngời, xứng đáng là người thừa kế của Tống gia. Hạo Nhi, sau này con phải noi gương Tống thiếu, học tập cho tốt, đừng có học theo cái đồ vong ân bội nghĩa đó. Trời ơi, Tần Yến Nhiên này cũng được đấy chứ. Nếu gả cho ông nội ta thì chẳng phải phí hoài sao? Không được, ta phải tóm gọn nàng trước khi ông nội ra tay. Ngươi chính là Tần Yến Nhiên, cũng ra dáng phết đấy. Ta nói cho ngươi biết, ngươi càng như vậy ta càng thích. Bởi vì bổn thiếu gia thích cái cảm giác chinh phục. Ta khinh
Đồ hỗn láo, dám vô lễ với Tống thiếu như vậy. Ngươi có phải tưởng ta thật sự không dám dùng gia pháp với ngươi không? Dùng gia pháp thì đã sao? Ta vẫn giữ nguyên lời nói. Chuyện này liên quan đến hạnh phúc của ta, ta tuyệt đối không thể đồng ý. Ngươi đúng là cậu không bỏ được thói ăn phân. Đây chính là nữ nhi mà ngươi dạy dỗ. Vô lễ với bề trên, cãi lời trưởng bối. Còn đối với quý khách của Tần gia ta, như vậy ngươi xem, theo gia pháp thì nên xử trí thế nào? Theo gia quy thì phải đánh 30 roi. Trấn Sơn đừng. Yến Nhiên thân thể yếu ớt, làm sao con bé chịu nổi 30 roi? Nếu đánh thì đánh ta đi. Mẹ, đừng như vậy. Đều tại ngươi nuôi dạy ra đứa con gái như này. Ngươi tránh ra, nếu không thì hôm nay lão tử đánh cả ngươi. Đại bá, Yến Nhiên dù sao cũng là con gái ruột của ngươi. Để đảm bảo công bằng công chính cho Tần gia ta, chi bằng gia pháp này ta thi hành. Ông nội, người thấy được không? Được, để tránh hiểm nghi, việc này cứ để Hạo Nhi ra tay đi. Hạo Nhi, trước mặt Tống thiếu, con không được thiên vị. Con hiểu chứ? Con làm việc luôn công tư phân minh, sao có thể thiên vị được? Muội thấy đúng không? Muội thấy sao? Tần Yến Nhiên ơi, Tần Yến Nhiên, ngươi dám nói ta trước mặt lão gia tử như vậy? Hôm nay ta mà không đánh cho ngươi ra chóc thịt bong, ta thề không mang họ Tần. Muội đừng trách ca ca nhẫn tâm. Chủ yếu là muội đã phạm gia pháp. Gia pháp nghiêm minh, ca ca cũng đành bó tay. Muốn động thủ thì động thủ đi, nói nhảm nhiều vậy làm gì? Yến Nhiên, con không chịu được thì nhận lỗi đi. Lão gia tử, Yến Nhiên là người ngài chứng kiến trưởng thành. Ngươi nhẫn tâm để con bé chịu gia pháp sao? Còn ngươi nữa, Yến Nhiên rốt cuộc có phải con của ngươi không? Ngươi xứng làm cha sao? Nếu sớm biết tiểu tiện nhân này là loại vong ơn bội nghĩa, lúc nó sinh ra ta nên bóp cổ nó ngay tại chỗ. Hạo Nhi, động thủ đi. Dạ, ra. Chờ chút, tôi có lời muốn nói. Tống thiếu, có lời gì cứ nói thẳng. Đúng, Tống thiếu, có gì cứ nói thẳng ra, chúng tôi đều đang nghe. Tần Yến Nhiên, chỉ cần ngươi đồng ý gả vào Tống gia chúng ta có thể bảo Gia miễn trừ hình phạt cho ngươi. Ta cũng có thể trước mặt Gia nói giúp ngươi vài lời. Sau này biết đâu ngươi sẽ là người nắm quyền Tống gia. Đến lúc đó lão tử sẽ thu phục ngươi, toàn bộ Tống gia sẽ là của ta. Điều kiện Tống thiếu đưa ra quả thực hấp dẫn, nhưng đối với tôi, lão già dơ bẩn như Tống lão gia tử, ta dù thế nào cũng không gả. Ngươi nghe cho rõ đây, ta tuyệt đối không gả cho hắn. Được lắm, nếu Tần tiểu thư không uống rượu mời lại muốn uống rượu phạt, vậy ta cũng hết cách. Tần thiếu, động thủ đi. Đúng rồi, đừng đánh vào mặt nàng, ta sẽ đau lòng đấy. Được rồi, xem ra ngươi thật sự chán sống. Ta đã nhiều lần cảnh cáo ngươi, đã vậy ngươi không chịu nhớ. Vậy hôm nay ta sẽ giúp ngươi nhớ lâu hơn. Tần gia chủ, ngươi thật sự già rồi, đầu óc không còn minh mẫn nữa. Ngươi muốn ra ngoài cũng được, nhưng ngươi lại dám động thủ với nữ nhân của ta, có tin hay không? Bây giờ ta sẽ đánh gãy xương cốt của lão già ngươi. Từ Vạn Nan,
Ngươi thật to gan. Cha, tên này chính là Từ Vạn Nan. Chính là tiểu tiện nhân này cùng tên này lén lút qua lại. Từ Vạn Nan, bản thiếu đã cho ngươi cơ hội ở sân bay, nhưng ngươi không biết trân trọng. Ngươi còn dám đến tìm ta. Hôm nay ta không muốn lấy mạng ngươi. Bây giờ ngươi quỳ xuống cho ta, khấu đầu tạ lỗi, rồi cút khỏi Tần gia, đoạn tuyệt mọi quan hệ với Tần Yến Nhiên. Nếu không, hôm nay ta sẽ cho ngươi không có chỗ chôn. Tống thiếu đại lượng, không chấp nhặt với loại tiểu nhân như ngươi. Nhưng mà hôm nay ngươi xông vào Tần gia ta, còn dám đánh Hạo Nhi bị thương. Ngươi đây là đánh thẳng vào mặt Tần gia ta. Tuy nhiên, Tống thiếu gia đã nói trước rồi, tự chặt chân cẩu của ngươi đi. Cút ngay. Ai đánh ngươi? Ta đã nói với ngươi rồi mà. Chuyện của ta không cần ngươi quản. Ngươi mau đi đi. Coi lời ta nói như gió thoảng bên tai. Ngươi lại nhải nãy giờ, cũng nên ngậm miệng rồi đấy. Ngươi dám đánh ta? Lão già, còn không mau bảo người của ngươi ra tay, nếu không ta diệt cả Tần gia ngươi. Từ Vạn Nan, đồ hỗn xược. Ngươi vậy mà còn dám đánh Tống thiếu gia. Tạo phản rồi. Người đâu? Đủ rồi, tất cả dừng tay cho ta. Đồ hỗn láo. Giờ này rồi mà ngươi còn bênh vực. Tên khốn kiếp này, ngươi muốn cả Tần gia chúng ta chôn cùng hả? Tần Yến Nhiên, ngươi mau cút đi. Nể mặt Tống thiếu gia, hôm nay ta không chấp nhặt với ngươi. Mau cút đi. Ra ra, con xin người. Chuyện này không liên quan gì đến Từ Vạn Nan. Nếu người thả huynh ấy, con đồng ý gả cho Tống lão gia tử. Yến Nhiên, ngươi im miệng. Ra ra, con xin người. Không, không được. Ra ra, người thấy chưa? Giờ này rồi mà nó còn mặc cả. Nó căn bản không nhận ra lỗi của mình. Cả hai đứa chúng nó đều phải mất mạng. Khốn kiếp. Khí phách của ngươi đâu? Chí khí của ngươi đâu? Chỉ vì tên Từ Vạn Nan khốn kiếp này mà ngươi đồng ý? Ta nói cho ngươi biết, ngươi chẳng là gì cả. Ngươi dựa vào cái gì mà mặc cả với ta? Cóc ba chân khó kiếm, đàn bà hai chân ta còn chẳng thiếu đâu. Lão già, bảo người của ngươi ra tay đi. Đợi cái gì nữa? Nhà họ Tần thật náo nhiệt. Yến gia chủ, ngài sao lại đến đây? Tần gia chủ đừng khách khí. Ta lần này đến đây hoàn toàn là vì muốn gặp Tần tiểu thư. Tần tiểu thư sao? Không lẽ là Tần Yến Nhiên? Yến gia chủ, tiểu nữ nhà ta mai sẽ về kinh đô. Cô ấy không có ở nhà. Đúng vậy, Yến gia chủ, tỷ tỷ ta ngày mai mới có thể về đến Kinh Hải. Tần tiểu thư, ta cuối cùng cũng được gặp cô. Ta sao? Yến gia chủ, ngài có phải nhầm lẫn rồi không? Con tiện nhân này đã bị tước bỏ thân phận người thừa kế nhà họ Tần, hơn nữa còn cấu kết với tên dã nam nhân này làm bậy. Cô ta làm sao có tư cách nhận được đãi ngộ như thế này của ngài? Phải đó Yến gia chủ, ngài nhất định là nhầm lẫn rồi. Ta làm việc còn cần các ngươi chỉ trỏ sao? Ta sớm đã nghe nói Tần tiểu thư là tài nữ kinh doanh của kinh đô, lại còn có dung mạo chim sa cá lặn. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Xem ra hôm nay ta đến đúng rồi. Yến gia chủ, ngài tìm ta là muốn làm gì? Tần tiểu thư đừng khẩn trương. Nhà họ Yến ta có một dự án đang rất gần người tài. Ta đã tìm khắp kinh đô, rất nhiều nhân tài tuấn kiệt đều không phù hợp với yêu cầu của ta. Vì vậy ta quyết định giao dự án này cho Tần tiểu thư toàn quyền phụ trách. Sau khi hoàn thành, nhà họ Tần có thể được chục tỷ tài sản và một nửa lợi nhuận của các dự án sau này. Không biết Tần tiểu thư có bằng lòng đồng ý không? Yến gia chủ, ngài đang nói đùa với ta sao? Yến Nhiên, Yến gia chủ là người đứng đầu ngũ đại thế gia, nhất ngôn cửu đỉnh, làm sao có thể nói đùa với cô chứ?
Được, Yến gia chủ, ta đồng ý với ngài về dự án này. Nhưng cũng xin Yến gia chủ đồng ý với ta một việc. Yến gia chủ đã giao dự án quan trọng như vậy cho cô còn dám đưa ra yêu cầu gì nữa? Yến gia chủ, xin ngài đại nhân đại lượng bỏ qua cho tiểu nhân. Thôi, cứ coi như cô ta chưa nói gì đi. Yến Nhiên, con thật là hồ đồ. Sao con có thể đưa ra yêu cầu với Yến gia chủ chứ? Con còn không mau đồng ý đi. Tần tiểu thư, cứ nói đừng ngại. Chỉ cần Yến mỗ ta có thể làm được thì nhất định sẽ không từ chối. Được, vậy xin Yến gia chủ hãy đưa hắn ta an toàn ra khỏi kinh đô. Không được. Tên tiểu tử này dám làm can ở nhà họ Tần chúng ta, không chỉ đánh bị thương ta mà còn đánh bị thương cả Tống thiếu gia. Không thể để hắn dễ dàng thoát thân cứ sống mà ra ngoài. Yến gia chủ, việc này là chuyện của nhà họ Tần chúng tôi. Tên tiểu tử này đã đánh bị thương người nhà họ Tần chúng tôi. Việc này chúng tôi nhất định phải đòi lại công bằng. Đúng vậy. Yến gia chủ, dù ngài là người đứng đầu ngũ đại thế gia, nhưng Tống gia chúng tôi cũng là người biết điều. Hôm nay hắn đánh tôi, nếu tôi nuốt trôi cục tức này, Tống gia chúng tôi sau này làm sao trị người? Ai nói tôi muốn đưa hắn đi? Yến gia chủ, ngươi. Yến gia chủ, Yến Khánh Chu bái kiến Nam Hoàng đại nhân. Tham kiến Nam Hoàng. Đứng dậy đi. Ngươi chính là Nam Hoàng. Hắn là Nam Hoàng. Chuyện này không thể nào. Cái này tôi cũng không biết. Nam Hoàng, hắn là Nam Hoàng. Không thể nào, sao có thể như vậy? Vạn Nan, ngươi thật sự là Nam Hoàng. Ta đã nói rồi mà, sao có thể giả được? Tần gia chủ, bây giờ chúng ta phải tính sổ cho rõ. Nam Hoàng đại nhân, tôi không thể nào. Ngươi là giả, ngươi nhất định là giả. Ngươi có bản lĩnh thì lấy Nam Hoàng lệnh ra đây. Không có Nam Hoàng lệnh, ngươi nhất định là giả, chính là giả. Đúng, không có Nam Hoàng lệnh, Nam Hoàng đó chính là giả. Như các ngươi nói, ngũ đại thế gia chúng ta cũng là giả sao? Hay là trong mắt các ngươi, ngũ đại thế gia chúng ta không biết phân biệt phải trái, đều mù hết cả sao? Không thể nào. Không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật mà thôi. Sao có thể là trấn vực Nam Hoàng? Không thể nào. Các người nhất định đã thông đồng với nhau, nhất định là đến diễn trò, có đúng không? Nhất định là giả. Nam Hoàng nhất định là người khác. Yến gia chủ, nếu bọn họ nói ta là giả, chi bằng ngươi cho bọn họ một chút bài học đi. Vâng, Nam Hoàng đại nhân. Huy động mọi nguồn lực đánh sập xí nghiệp của Tần gia và Tống gia. Ta muốn bọn họ trong vòng 1 phút bốc hơi 30 triệu giá trị thị trường. Chư vị tin Nam Hoàng đại nhân rồi chứ? Không. Sao? Nam Hoàng đại nhân, cầu xin ngài để tình tôi cùng họ với Yến Nhiên tha cho chúng tôi, tha mạng. Bái kiến Nam Hoàng. Bái kiến Nam Hoàng. Bái kiến Nam Hoàng. Cái đó, Nam Hoàng, cái đó. Tống gia chúng tôi còn có việc, tôi xin phép đi trước. Tống thiếu. Vội làm gì? Tống thiếu, ta nhớ ngươi từng nói hôm nay không để ta bước ra được cái cổng viện này, có đúng không? Nam Hoàng, xin lỗi, là ta có mắt như mù, xin ngài hãy cho ta thêm một cơ hội. Ngươi chẳng phải tự cho mình chỉ kém ngũ đại thế gia sao? Vậy hôm nay ta muốn xem thử cái gọi là chỉ kém ngũ đại thế gia của Tống thiếu, xương cốt rốt cuộc cứng đến mức nào. Hôm nay ta tha cho cái mạng ngươi. Về nói với lão gia nhà ngươi, dám động đến Yến Nhiên, diệt toàn bộ nhà họ Tống ngươi, ném hắn ra ngoài. Dạ. Tha mạng cho tôi. Ta nói một là một, hai là hai. Vừa rồi ai dám bắt nạt Yến Nhiên đều ngoan ngoãn đứng lên cho ta. Nếu không
thì phải cân nhắc cho kỹ, xem ai có thể chịu được cơn thịnh nộ của ta. Xem ra các người vẫn không coi ta ra gì. Yến gia chủ, nếu bọn họ không chịu nhận lỗi, vậy thì ngươi hãy thay ta trừng phạt bọn họ. Vạn Nan, thôi bỏ qua cho họ đi. Dù sao chúng ta cũng là người Tần gia. Yến Nhiên, muội xem họ là người nhà, nhưng họ chưa chắc đã xem muội là người nhà. Lần này cứ coi như trả hết ân nghĩa nuôi dưỡng của họ đi. Nể mặt Yến Nhiên, ta tạm tha cho các ngươi, nhưng tội chết có thể miễn, tội sống khó tha. Tần gia chủ, cái vị trí người thừa kế hàng đầu của Tần gia này có nên cân nhắc lại không? Ta tuyên bố tước bỏ tư cách người thừa kế hàng đầu của Tần Hạo. Tần Yến Nhiên trở thành người thừa kế hàng đầu của Tần gia. Còn gì nữa, chức gia chủ Tần gia cũng do Tần Yến Nhiên đảm nhiệm. Mọi việc của Tần gia đều do một tay Tần Yến Nhiên nắm giữ. Tất cả mọi người trong Tần gia không được trái lệnh. Nếu có ai trái lệnh sẽ bị xử theo gia pháp. Vạn Nan, Yến Nhiên, lão gia đã nói vậy rồi, tức là muội có tư cách này, không cần khiêm tốn làm gì. Các vị đối với việc Yến Nhiên trở thành gia chủ có ý kiến gì không? Không có ý kiến. Nếu không có ý kiến, vậy thì giải tán đi. Vạn Nan, Nam Hoàng. Gì? Không cần khách sáo như vậy, cứ gọi tôi là Vạn Nan là được rồi. Được. Yến Nhiên, con nói chuyện với Vạn Nan đi, ta ra ngoài đợi các con. Mẫu thân. Vạn Nan, ngươi thật sự là Nam Hoàng? Ngươi nói xem. Năm đó ta đã từng hứa, có một ngày nếu ta quân lâm thiên hạ, nhất định sẽ cưới ngươi làm vợ. Giờ ta đã làm được, tự nhiên cũng đã đến lúc cưới ngươi rồi. Ngươi nói gì vậy? Ai nói muốn gả cho ngươi chứ? Ngươi còn chưa cầu hôn ta mà. Ngươi yên tâm, nhất định sẽ cho ngươi một lễ cầu hôn chấn động đại hạ. Sau đó lấy Giang Sơn làm sính lễ, thế lực làm của hồi môn, cưới ngươi về nhà. Nhưng mà ta vẫn lo lắng Tống gia sẽ lại một lần nữa trở lại. Yên tâm đi, mọi thứ đã có ta. Vạn Nan, ngươi có việc gì thì cứ đi làm trước đi, không cần lo cho ta. Vậy ngươi vạn sự phải cẩn thận nhiều hơn. Từ Vạn Nan, ta thề sẽ lột ra ngươi. Tất cả những gì lão tử dày công gây dựng đều bị ngươi hủy hoại. Ta sẽ không tha cho ngươi. Đủ rồi. Tại sao? Tất cả những gì chúng ta dày công gây dựng đã sắp thành công rồi, thế mà đến bước cuối cùng này lại thất bại thảm hại. Ta không cam lòng. Ngươi nghĩ ta cam tâm sao? Nhưng mà phía sau nó là trấn vực Nam Hoàng. Chúng ta phải làm sao bây giờ? Vì vậy ta phải đợi. Tần Yến Nhiên bây giờ có thể lật ngược tình thế, nhưng cũng chỉ đến thế mà thôi. Nếu như dự án trong tay nàng ta không thành công, hoặc là xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn, thì lúc đó thứ đang đợi nàng ta là gì? Cha. Ý của cha là mặc dù Từ Vạn Nan đứng sau lưng ủng hộ Tần Yến Nhiên, nhưng cũng không thể chu toàn mọi việc. Ắt hẳn sẽ có lúc sơ suất. Nếu như lúc đó chúng ta nắm bắt thời cơ, hoặc là để tỷ tỷ ngươi làm chút chuyện, vậy thì chúng ta chưa chắc không thể lật ngược tình thế. Đúng vậy, tỷ tỷ ta rất giỏi tính toán. Nếu tỷ tỷ ta ra tay thì nhất định sẽ kéo được con tiện nhân đó xuống nước. Đúng rồi, hãy nhắn tin cho tỷ tỷ ngươi. Hỏi đến đâu rồi? Ngày mai chúng ta đi đâu đón nó đây? Đệ đệ yêu quý của ta, có nhớ tỷ tỷ không? Tỷ tỷ. Chẳng phải mai tỷ mới về sao? Sao giờ đã về rồi? Ta về tối nay. Chẳng lẽ các ngươi không hoan nghênh ta? Không phải. Đệ làm sao vậy? Có phải lại gây họa rồi không? Rốt cuộc là sao vậy? Cha, ai làm vậy?
Chúng ta gặp đại họa rồi. Đại họa gì? Ngay cả Tần gia chúng ta cũng không giải quyết được. Giá mà nhà chúng ta có thể giải quyết được thì tốt rồi. Đều tại Tần Yến Nhiên, con tiện nhân đó. Nếu không phải tại cô ta cũng không bị đánh thê thảm thế này. Hơn nữa, tư cách người thừa kế sắp tới tay rồi, cũng mất luôn. Do con tiện nhân Tần Yến Nhiên làm ư? Xem ta xử lý nó thế nào. Ngươi cứ bình tĩnh. Ngươi đợi đã, ta sẽ tường tận kể rõ ngọn ngành của sự việc này. Xét cho cùng, lần này kẻ chúng ta đắc tội, lai lịch quả thật có chút lớn. Từ Vạn Nan lại là Nam Hoàng. Cha nói gì vậy? Từ Vạn Nan là Nam Hoàng? Đúng vậy, ai mà biết được. Ai mà biết được tên phế vật đó bây giờ lại trở thành Nam Hoàng. Hơn nữa hắn còn trở thành bạn trai của Tần Yến Nhiên. Ôi trời, phim ảnh cũng chẳng dám diễn như vậy. Cho nên lần này sau khi con về, ba chúng ta hãy cùng nhau bàn bạc kỹ càng, kéo con tiện nhân Tần Yến Nhiên này xuống nước, cướp lại vị trí kế thừa đứng đầu của Tần gia. Tỷ tỷ, nhà chúng ta đã ra nông nỗi này rồi, sao tỷ còn cười được nữa? Tố Tố, đây là chuyện lớn, liên quan đến thành bại của cả nhà chúng ta, sao có thể có thái độ này chứ? Hơn nữa Hạo Nhi là đệ đệ của con không thể không quan tâm. Cha, Hạo Hạo, hai người đừng vội, đợi nghe ta nói xong đã, rồi hãy lên tiếng cũng không muộn. Ngươi nói gì? Các ngươi có biết thân là Nam Hoàng, điều quan trọng nhất là gì không? Đó chẳng phải là Nam Hoàng lạnh sao? Xem ra ngươi cũng không ngốc. Vậy các ngươi đã từng thấy Nam Hoàng lạnh chưa? Thấy cái rắm. Thằng nhãi đó nó căn bản không có Nam Hoàng lạnh. Nhưng mà tên đứng đầu ngũ đại thế gia, thằng nhãi đó nhất quyết bảo đảm hắn nói là Nam Hoàng thì chính là Nam Hoàng. Ai không phục, hắn liền xử lý kẻ đó. Nhưng con đã thấy Nam Hoàng lạnh. Cái gì? Ngươi đã thấy Nam Hoàng lạnh? Tố Tố, con thật sự đã thấy Nam Hoàng lạnh. Đương nhiên, con không chỉ thấy, con còn sờ vào Nam Hoàng lạnh nữa. Tỷ tỷ, sao tỷ lại thấy Nam Hoàng lạnh? Chẳng lẽ tỷ trước đây đã quen biết Từ Vạn Nan? Từ Vạn Nan tính là cái thá gì? Ta thấy Nam Hoàng lạnh từ tay của vị Nam Hoàng chân chính. Hơn nữa, hắn còn để ta sờ vào. Nam Hoàng chân chính? Nếu nói như vậy, Từ Vạn Nan quả nhiên là kẻ giả mạo. Vậy tại sao kẻ đứng đầu ngũ đại thế gia, Yến Khánh Chu, lại thay hắn nói dối? Cha lo lắng chuyện này làm gì? Cha chẳng phải nên quan tâm vị Nam Hoàng chân chính có quan hệ gì với tỷ tỷ sao? Đúng, Tố Tố, con và Nam Hoàng rốt cuộc có quan hệ gì? Cha, chuyện này là bí mật, chốc nữa người sẽ biết. Nhưng ta có thể trả lời một câu hỏi khác của người. Vấn đề gì? Dĩ nhiên là Yến Khánh Chu. Tại sao lại giúp đỡ Từ Vạn Nan? Ngày trước ta nghe nói Yến Khánh Chu bị thương trên chiến trường, một tiểu binh đã đỡ đạn cho hắn, nên mới may mắn thoát nạn. Vì vậy hắn hứa với tiểu binh kia, sau này chỉ cần hắn có bất kỳ nguyện vọng nào, hắn đều sẽ thực hiện. Vậy nên Từ Vạn Nan chính là tiểu binh đó. Đáng ghét. Cái tên, ta lại bị tên cẩu tặc đó lừa rồi. Ta phải khiến hắn hỏng, không có chỗ chôn. Tố Tố vừa đi công tác về cũng không nghỉ ngơi, gọi mọi người đến đây làm gì vậy? Phải đó Tố Tố, chẳng lẽ ngươi có chuyện gì quan trọng sao? Ra, đại bá, con vội vã gọi hai người đến đây. Dĩ nhiên là có chuyện rất quan trọng muốn nói với hai người. Chuyện quan trọng gì vậy? Yến Nhiên muội muội, tỷ tỷ nghe nói Từ Vạn Nan chính là Nam Hoàng uy chấn thiên hạ của đại hạ chúng ta, đúng không? Đúng vậy, Tố Tố tỷ tỷ. Chỉ là không biết gọi chúng ta đến đây có liên quan gì đến Vạn Nan? Đúng vậy, có liên quan gì chứ? Có liên quan gì? Liên quan lớn lắm đấy. Tố Tố tỷ, câu này của tỷ là ý gì vậy? Ra, đại bá, hai người đều biết Nam Hoàng là trụ cột của đại hạ chúng ta,
cũng là hòn đá tảng trấn quốc của đại hạ chúng ta. Vậy chắc chắn cũng biết mạo nhận là Nam Hoàng là tội tử hình chứ. Ý gì đây? Tố Tố, ngươi nói gì vậy? Ý ngươi là Nam Hoàng từ Vạn Nan kia là giả, thân phận của Vạn Nan là giả. Ngươi nói xem, Tần Yến Nhiên, Nam Hoàng đại hạ, là cường giả đỉnh cấp, uy chấn toàn thế giới, làm sao có thể là tên phế vật từ Vạn Nan kia được? Ta thấy ngươi đúng là gan to bằng trời, dám cấu kết với Từ Vạn Nan, mạo nhận Nam Hoàng đại hạ. Ngươi đáng tội gì? Không thể nào. Vạn Nan đã nói chàng ấy sẽ không lừa ta. Chàng ấy là Nam Hoàng thật, vậy tại sao chàng ấy lại không xuất trình được Nam Hoàng lệnh? Vạn Nan đã nói chàng ấy sẽ không bao giờ lừa ta nữa, bởi vì chàng ấy biết ta thích con người chàng ấy, nên chàng ấy căn bản sẽ không lừa ta. Chuyện này hoàn toàn không cần thiết. Sẽ không lừa ngươi. Được rồi, nếu ngươi vẫn ngoan cố như vậy, vậy thì hôm nay ta sẽ cho ngươi mở rộng tầm mắt, cho ngươi xem cái gì mới là Nam Hoàng chân chính, Nam Hoàng đại nhân giá lâm. Vân Phi, người rốt cuộc cũng tới rồi. Gia Gia, đại bá, ta giới thiệu với mọi người một chút. Đây là bạn trai của ta, Giang Vân Phi, đương kim đại hạ Nam Hoàng. Nam Hoàng, anh rể của ta lại là Nam Hoàng. Chàng rể tốt. Tố Tố nhà ta tìm cho ta một chàng rể quý báu. Vân Phi, lấy Nam Hoàng lệnh của ngươi ra cho mọi người xem đi. Gia Gia của ta cũng muốn mở mang tầm mắt. Nam Hoàng lệnh là vật chí tôn, trọng yếu của đại hạ, vốn không nên tùy tiện cho người khác xem, nhưng nể tình các vị đều là người nhà của Tố Tố, vậy thì để cho các vị xem qua một chút. Nam Hoàng lệnh tại đây. Lão hủ bái kiến Nam Hoàng. Bái kiến Nam Hoàng. Tần Yến Nhiên còn ngây ra đó làm gì? Gặp được chân chính Nam Hoàng còn không mau tới bái kiến. Ngươi sẽ không nhớ tới tên giả mạo kia chứ? Trên thế gian này lại có kẻ dám mạo danh bản tọa sao? Không ngờ Tần Yến Nhiên này lại xinh đẹp như vậy. Đợi đến khi việc thành, ta nhất định phải chiếm được nữ nhân này. Tại sao Vạn Nan, ngươi lại hết lần này đến lần khác lừa ta? Ngươi rõ ràng biết ta yêu không phải thân phận của ngươi. Ta thích là ngươi, ta yêu cũng là ngươi. Vậy sao ngươi lại hết lần này đến lần khác lừa ta? Thân phận Nam Hoàng lại quan trọng đến vậy sao? Ngươi đồ tiện nhân, ngươi cấu kết với tên Từ Vạn Nan kia, lừa gạt Tần gia chúng ta xoay như trong chóng. Giờ gặp được chân chính Nam Hoàng lại không chịu bái kiến. Ngươi thật đáng ngỏm. Mau quỳ xuống xin lỗi, cầu xin Nam Hoàng tha mạng cho ngươi. Không cần như vậy. Nể tình cô ta là tỷ muội của Tố Tố, ta tạm tha cho cô ta một mạng, không so tính với cô ta. Nam Hoàng thật khoan dung độ lượng, tha cho cô ta một mạng, đó là phúc phận 10 đời cô ta tu luyện mà có. Nhưng cô ta thân là con cháu Tần gia, lại phạm thượng, còn cùng tên tiểu xúc sinh Từ Vạn Nan kia cấu kết làm bậy. Ta sao có thể tha cho cô ta? Tần Yến Nhiên, ngươi còn không mau quỳ xuống xin lỗi Gia Gia. Trong mắt ngươi còn có Gia Gia, còn có Tần gia này nữa không? Chị ta đang nói chuyện với người đó, có nghe thấy không hả? Đáng ghét, hỗn xược, không mau quỳ xuống cho ta. Gia Gia, con tiện nhân này làm cho Tần gia ta mất mặt, hơn nữa còn hại Tống thiếu thảm như vậy, không thể dễ dàng tha cho nó. Đúng vậy Gia Gia, nếu Tống thiếu là vì con tiện nhân Tần Yến Nhiên này mà bị thương, không bằng chúng ta trực tiếp đưa Tần Yến Nhiên về Tống gia. Còn lấy mạng hay xẻo thì tùy ý Tống gia. Gia Gia, người thấy thế nào?
Mỹ nhân tốt như vậy, ta còn chưa hưởng thụ đã bị đưa đi. Thật uổng phí. Không được, ta phải nghĩ cách giữ cô ta lại. Khoan đã, Tần Yến Nhiên này giữ lại còn hữu dụng, còn phải lợi dụng cô ta, dẫn kẻ giả mạo đằng sau ra. Nếu bây giờ đưa cô ta đến Tống gia, chẳng phải là đánh rắn động cỏ sao? Người ta không biết mà. Nếu giữ cô ta lại còn hữu dụng, vậy thì cứ giữ lại. Nhưng có thể để Tống thiếu đến đây xử trí thế nào? Vậy thì để hắn xử trí. Đáng ghét. Ra, vậy thì mời Tống thiếu đến xem náo nhiệt đi. Thương Long, có tôi, những tên có trong danh sách này, một tên cũng không tha, bắt hết. Dạ. Quân Trường Ninh, hiện tại thế nào rồi? Nam Hoàng, 10 vạn quân Trường Ninh đã áp sát thành. Chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng là có thể đánh sập cả thành trì. Nam Hoàng, mọi thứ ở Thiên Cung đều đã chuẩn bị xong, chỉ đợi ngài đưa Tần tiểu thư đến Thiên Cung tỏ tình. Khánh Chu, người vất vả rồi. Nam Hoàng, người của tôi phái đến bên cạnh Tần tiểu thư đều bị lấy mạng cả rồi. Tần tiểu thư e rằng gặp nạn rồi. Ngươi nói lại lần nữa xem. Nam Hoàng, người của tôi phái đến bên cạnh Tần tiểu thư đều bị lấy mạng cả rồi, không một ai sống sót. Yến Nhiên thì sao? Tần tiểu thư bị giam lòng ở biệt thự nhà họ Tần. Tần Tố Tố cho Tống Minh Nghĩa đến. Tần tiểu thư e rằng bọn chúng chán sống. Dạ Oanh, nghe lệnh ta, lập tức thu lưới. Hễ có kẻ nào dám phản kháng, lập tức chém trước tâu sau. Trong thành chỉ được vào, không được ra. Kẻ nào vi phạm, chảm. Thuộc hạ tuân lệnh. Khánh Chu, lệnh cho ngũ đại gia tộc đồng thời ra tay. Các gia tộc thế lực mà Hoàng Văn Hạc khai ra, chu di, tận diệt toàn bộ, đồng thời phá hủy toàn bộ chuỗi thương nghiệp của chúng, không cho chúng bất kỳ cơ hội nào để vực dậy. Yến Khánh Chu lĩnh mạnh. Tần lão gia, hôm nay nể mặt Nam Hoàng, ta có thể bỏ qua chuyện cũ với nhà các ngươi. Nhà ta sẽ không truy cứu chuyện cũ, nhưng cái chân này của ta đúng là đã tàn phế rồi, đều là do con tiện nhân này ban tặng. Cho nên nhà họ Tần các ngươi phải cho ta một lời giải thích. Tống thiếu nói đúng, nhất định phải cho một lời giải thích. Đồ hỗn láo, còn không mau bỏ lại đây, cầu xin Tống thiếu tha thứ. Bây giờ Từ Vạn Nan tên súc sinh đó, bản thân hắn còn khó bảo toàn, chẳng lẽ ngươi còn tưởng hắn có thể đến cứu ngươi sao? Cho dù Từ Vạn Nan không đến cứu được, cho dù Từ Vạn Nan không phải Nam Hoàng thật, thì đã sao? Ta không làm gì sai, tại sao ta phải xin lỗi? Dù ngươi là Nam Hoàng thật hay là Nam Hoàng giả thì cũng vậy. Có câu nói của ngươi hôm qua, ta đã mãn nguyện rồi. Mong ngươi tai qua nạn khỏi, nguyện ngươi cả đời bình an. Đồ hỗn láo, xem ta có đánh ngươi không? Đại bá, tỷ phu tôi đã nói rồi, giữ Tần Yến Nhiên lại còn có tác dụng lớn. Phải từ từ thôi, không bằng trước tiên đánh gãy hai chân nó để Tống thiếu hạ hỏa. Yến Nhiên muội muội, muội xem, rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Tuy nhiên thân là chị gái, tỷ vẫn có thể mua cho muội đôi nạng. Tôi vẫn cảm ơn ý tốt của tỷ tỷ. Tỷ muội tình thâm, đâu cần phải nói những lời khách sáo như vậy. Chỉ là tỷ tỷ có chút tiếc nuối cho muội thôi. Muội của ngày xưa cái gì cũng giỏi, đến mức muội trở thành minh châu sáng chói của Tần gia, còn ta chỉ có thể làm nền cho muội. Không ngờ trên con đường tìm bạn trai, muội lại thua thảm hại như vậy. Tìm phải tên phế vật không nói, lại còn dám mạo danh Nam Hoàng. Vậy ta có nên chúc tỷ tỷ và Nam Hoàng đại nhân đầu bạc răng long không? Tỷ tỷ ta đây rất thích cái miệng của muội, cho nên tỷ tỷ muốn nhổ răng của muội rời khỏi miệng của muội. Dạ, chuyện này chị cứ để em lo, em giỏi nhất rồi. Đừng mà, đừng đánh con gái ta. Xin các người đó, đừng đánh con gái tôi. Muốn đánh thì đánh tôi đây. Mụ già đáng ghét, ngươi làm gì vậy? Cút đi, đủ rồi. Tất cả đều là do con tiện nhân này, đáng đời.
Cút xéo khỏi đây ngay. Đừng có ở đây xem náo nhiệt. Nam Hoàng, xin các vị, xin đừng làm hại con gái tôi. Mẹ đứng dậy đi. Đừng. Trấn Sơn, mau lôi nó ra ngoài, kẻo ô uế mắt Nam Hoàng. Dạ, ngươi cút ngay cho ta. Đừng ép ta ra tay ở đây. Lại đây, lấy mạng tôi đi. Đánh mất mạng tôi đi. Thật là một màn kịch hay. Bản tôn chinh chiến xa trường, lấy mạng biết bao nhiêu người. Đã lâu lắm rồi chưa thấy cảnh tượng này. Tố Tố, hay là tha cho nó đi. Tha cho nó cũng không phải là không được. Chỉ là Tống thiếu chưa chắc đã đồng ý. Nếu Nam Hoàng và Tần tiểu thư đã lên tiếng, vậy ta sẽ nể mặt các ngươi một chút. Nhưng bọn họ phải trả giá. Không biết Tống thiếu nói cái giá là gì thế? Cái giá ấy rất đơn giản. Bảo Tần mẫu liếm giày cho ta. Tống Minh Nghĩa, ngươi dám? Ta có gì mà không dám. Các ngươi đều nghe rồi đấy. Cơ hội ta đã cho rồi. Muốn làm chuyện gì thì chẳng phải trả giá sao? Liếm hay không liếm? Liếm đôi giày là cứu được chân của Yến Nhiên. Vụ mua bán này cũng hời quá. Đại ca, điều kiện Tống thiếu đưa ra là bảo đại tẩu liếm giày là có thể cứu Yến Nhiên. Đây là Tống thiếu từ bi đấy. Cút. Mày không phải muốn cứu con vong ân bội nghĩa này sao? Bây giờ mày hãy đi liếm giày cho Tống thiếu sạch sẽ đi. Ba, sao ba có thể làm vậy? Bà ấy là vợ ba mà. Sao ba lại đối xử với bà ấy như vậy? Ba có còn là người không? Đồ khốn nạn. Tất cả những điều này đều là nhờ ơn ngươi. Còn có cả ngươi nữa. Nói, liếm hay không liếm? Tần Hạo, đến đây, ngươi đánh gãy chân ta đi. Đến đây, Tần Hạo. Muội ngươi đã nói như vậy rồi. Ngươi còn chưa ra tay. Còn chờ gì nữa? Nhanh chóng ra tay đi. Ta thấy phiền lắm rồi. Dạ vâng, ra. Dừng tay. Ta đồng ý. Mẫu thân, sao người có thể đồng ý bọn họ chứ? Không phải chỉ là liếm một đôi giày thôi sao? Dùng thể diện của ta đổi lấy đôi chân của con gái ta. Giao dịch này một chút cũng không lỗ. Mẫu thân, đừng đồng ý bọn họ. Mẫu thân. Tống thiếu, hy vọng ngươi nói lời giữ lời. Nói được làm được. Câu này là có ý gì? Sao ta ở trong mắt ngươi là kẻ nói mà không giữ lời sao? Nếu nói như vậy, ta đây sẽ tăng giá. Tống thiếu, ta thay ngươi làm chủ, thay ngươi trừng phạt Tần Yến Nhiên. Nếu Nam Hoàng đã lên tiếng, vậy thì nghe theo Nam Hoàng. Nói đi, ngươi muốn đưa ra điều kiện gì? Điều kiện của ta rất đơn giản. Chỉ cần ngươi bỏ từ đây ra ngoài, sau đó trước mặt tất cả mọi người nói cho mọi người biết ngươi và Từ Vạn Nan không có bất kỳ quan hệ nào, ta có thể để Tống gia và ngươi hủy bỏ hôn ước. Nam Hoàng đại nhân, đây là muốn hủy hoại sự trong sạch của ta, hủy hoại tôn nghiêm của ta, còn muốn hủy hoại cả con người ta nữa sao? Muội tốt của ta, Nam Hoàng đại nhân đã cho ngươi cơ hội như vậy rồi, ngươi còn không chịu nhận. Không phải chỉ là cùng Từ Vạn Nan đoạn tuyệt quan hệ thôi sao? Ngươi luyến tiếc hắn đến vậy sao? Làm kỹ nữ còn muốn lập đền thờ. Cũng không biết trong đầu ngươi đang nghĩ gì nữa. Tần Yến Nhiên, điều kiện Nam Hoàng đưa ra, ngươi còn dám không đồng ý? Chư vị, hãy bình tĩnh, đừng nóng vội. Tần Yến Nhiên, nếu ta nói cho ngươi biết, chỉ cần ngươi đồng ý điều kiện của ta, ta không chỉ không truy cứu ngươi, ta còn không truy cứu Từ Vạn Nan. Sự kiên nhẫn của ta là có hạn. Tần Yến Nhiên, ta biết, cho ngươi 10 giây
Ngươi sẽ đưa ra quyết định làm ta hài lòng, đúng không? 8, 7, 6, The film was 5, translated and narrated by 4, Media. 3. Không cần đếm nữa. Ta đồng ý với ngươi. Bất kể như thế nào, đối với việc Từ Vạn Nan lừa gạt ta, chuyện này, ta đối với hắn đã không còn bất kỳ tình cảm nào. Nếu Nam Hoàng đại nhân đã đưa ra điều kiện, vậy ta đồng ý với ngươi. Tốt, nếu ngươi đã đồng ý, vậy thì cứ làm theo đi. Bỏ đi. Vạn Nan, đừng trách ta, vì sự an nguy của ngươi, cũng vì hạnh phúc sau này của ngươi. Hãy quên ta đi. Còn ngây ra đó, làm gì? Mau bỏ đi. Đáng ghét. Bỏ đi. Thân hình tốt như vậy, dáng vẻ yêu kiều như vậy, lát nữa nếu bỏ dậy, ta xem ai dám. Từ Vạn Nan. Đáng ghét. Từ Vạn Nan, kẻ mạo danh, còn dám quay lại sao? Hắn chính là Từ Vạn Nan. Không sai, hắn chính là Từ Vạn Nan. Một kẻ vô quyền vô thế, còn dám câu dẫn Tần Yến Nhiên. Phải nói là thật là có bản lĩnh. Mẹ. Từ Vạn Nan, người còn dám quay lại. Người có biết người mạo danh Nam Hoàng đã gây ra sóng gió lớn đến mức nào không? Người có biết Yến Nhiên vì ngươi đã chịu bao nhiêu uất ức không? Gì? Xin lỗi. Xin lỗi Yến Nhiên. Ta cũng không biết chuyện sẽ ra nông nỗi này. Ngươi yên tâm, ta sẽ xử lý ổn thỏa ngay. Ngươi đi đi. Ta không bao giờ muốn nhìn thấy ngươi nữa. Ta cũng sẽ không tha thứ cho ngươi. Đi. Đã đến rồi. Còn muốn đi sao? Tống Minh Nghĩa, ta khuyên ngươi mau chóng rời khỏi đây. Nếu không, ta diệt cả nhà Tống gia ngươi. Người đâu? Đứng đó làm gì? Qua đây khiêng ta. Tống thiếu. Tống thiếu. Từ Vạn Nan, đáng ghét. Nam Hoàng ở đây, ngươi còn dám khẩu xuất cuồng ngôn. Nam Hoàng ở đó, ngươi còn không mau cút qua đó bái kiến Nam Hoàng. Hắn xứng sao? Hỗn xược, thằng xúc sinh, vô pháp vô thiên. Mạo nhận là Nam Hoàng thì cũng thôi đi, lại còn dám ở trước mặt Nam Hoàng vênh váo ngông cuồng như thế. Ngươi đáng tội gì? Thằng danh con, mau lăn lại đây bái kiến Nam Hoàng. Ngươi điên rồi. Ta đã biết. Ngươi vẫn còn quan tâm đến ta. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ngươi mau chóng tìm cơ hội trốn đi, đừng ở đây gây chuyện thị phi nữa, được không? Lũ mù mắt. Gặp được chân mạnh Nam Hoàng, không đến bái kiến, ngược lại còn ở đây hỗn xược mà nịnh nọt không thôi. Các ngươi thật uổng công, sống bao nhiêu năm qua. Tên khốn kiếp không biết trời cao đất dày, đồ đáng ghét. Mở to mắt của ngươi ra mà xem. Đây là cái gì? Đây là Nam Hoàng lệnh do Thượng Phong ban tặng, càng là biểu tượng của trấn vực Nam Hoàng. Còn ngươi, ngay cả một cái Nam Hoàng lệnh cũng không có, mà cũng dám ở trước mặt bổn hoàng gào thét, đồ Nam Hoàng dởm. Bất quá chỉ là một miếng đồng nát sắt vụn mà thôi. Cũng chỉ có loại tiểu nhân như ngươi mới coi nó là bảo bối. Tên khốn kiếp không biết trời cao đất dày, đáng ghét. Người đâu? Lôi nó xuống cho ta. Người đâu? Ngươi đang tìm ám vệ của ngươi sao? Xin lỗi nhé, chúng nó đã biến mất khỏi thế gian này rồi.
Mạo danh bổn tọa thì cũng thôi đi, vậy mà còn dám lấy mạng Trường Ninh Quân của bổn tọa. Ngươi dù có 10 cái mạng cũng không đủ để đền. Vạn Nan, nếu ta không phải Nam Hoàng, ta cũng đã bị màn diễn xuất tinh xảo này khuất phục rồi. Đến nỗi ngươi diễn đến mức chính mình cũng tin mình là Nam Hoàng thật rồi. Đem người lên đây. Nam Hoàng. Chính là hắn, kẻ do bên đó phái tới, mạo danh Nam Hoàng. Chính là hắn ta. Giang Vân Phi là giả mạo. Kỳ thực Nam Hoàng thật sự là Từ Vạn Nan. Giang Vân Phi là giả mạo. Hắn là gian tế do địch quốc phái đến. Chính là hắn mua chuộc ta, trộm Nam Hoàng lệnh. Tất cả đều là giả. Ngươi là Nam Hoàng giả. Ngươi là đồ giả, đồ lừa đảo. Ngươi dám lừa ta lên giường ta. Tố Tố, cái tên khốn kiếp, trả mạng con gái ta lại. Ngươi lấy mạng tỷ tỷ ta, ta liều mạng với ngươi. Nam Hoàng quả nhiên là Nam Hoàng. Chúng ta chủ tính bấy lâu nay vẫn bị ngươi phát giác ra. Kế hoạch của các ngươi quả thực rất hoàn mỹ, nhưng trên thế gian này không có chuyện gì thập toàn thập mỹ, luôn có sơ hở. Hay nói cách khác là lưới trời lồng lộng, thưa nhưng không lọt. Nam Hoàng, nếu ngươi nghĩ như vậy là có thể thắng ta, thì ngươi đúng là kẻ ngủ mơ nói mớ. Vậy sao? Ta, thực lực của ngươi như thế nào lại có thể? Tất cả những điều này còn phải nhờ vào các ngươi. Nếu không phải 5 năm trước các ngươi tính kế ta, e rằng hôm nay muốn lấy mạng ngươi, e rằng thật sự phải tốn chút thời gian. Không ngờ chúng ta chủ tính bấy nhiêu năm, cuối cùng vẫn thất bại. Kẻ chủ mưu đứng sau ngươi rốt cuộc là ai? Có lẽ đợi ta biết được đáp án, còn có thể cho ngươi một sự ra đi thống khoái. Ngươi muốn biết là ai đến vậy sao? Ta nhất quyết không nói cho ngươi biết. Ta muốn để kẻ đó mãi mãi trở thành một cái đinh trong lòng ngươi, khiến ngươi ăn không ngon ngủ không yên. Thật ra dù ngươi không nói cho ta biết, ta cũng có thể đoán được là ai, chỉ là không có đủ chứng cứ mà thôi. Từ Vạn Nan, ta còn một tin tức chưa nói cho ngươi biết. Ta đã sắp xếp 3.000 sát thủ cùng 3 vạn binh sĩ ở ngoài thành. Ngươi cứ chờ cùng kinh đô thành của ngươi bị diệt vong đi. Ta có một tin tốt cho ngươi. 10 vạn Trường Ninh Quân của ta cũng đã hành động rồi. 10 vạn Trường Ninh Quân này xuất hiện ngoài thành, sao có thể không ai phát hiện ra? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào, nhất định là giả. Ngươi chắc chắn đang lừa ta. Mau nói đây là giả đi. Bẩm Nam Hoàng, toàn bộ gian tế trong thành đã bị tiêu diệt. Tổng cộng 33.000 người, không một ai chạy thoát, toàn bộ bị chém đầu. Tốt, vất vả rồi. 33.000 toàn quân bị diệt. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Áp tên này xuống cho ta, thuộc hạ tuân mệnh. Đồ súc sinh, ngươi chắc chắn đang lừa ta. Đi theo ta. Ngươi đưa ta đến đây làm gì?
Đương nhiên là để kể cho ngươi nghe một câu chuyện. Chuyện gì? Thật ra 5 năm trước, ta rời khỏi kinh đô, đến chiến trường Trường Ninh. Ra là bấy nhiêu năm qua, huynh đã vì ta chịu đựng nhiều đau khổ như vậy, mà ta lại luôn oán trách huynh. So với những đau khổ nàng phải chịu, điều này có đáng là gì? Thật ra, tối nay đưa nàng đến đây còn có một mục đích khác. Mục đích gì? Tần Yến Nhiên tiểu thư, nàng có bằng lòng gả cho ta không? Ta bằng lòng. Khởi bẩm Nam Hoàng, đại sự bất diệu, Giang Vân Phi đã đào tẩu.